Xin chào mọi người, mình là Ốc. Mình là Gấu. Chào mừng mọi người quay trở lại với Iceland. Nếu như đã theo dõi tập trước thì mọi người cũng biết tụi mình đang thực hiện một chuyến phượt 8 ngày vòng quanh Iceland, quốc đảo nằm gần Bắc Cực xa xôi và lạnh lẽo, ăn uống ngủ nghỉ trên chiếc xe cắm trại này. 2 ngày qua tụi mình đã check-in được khá nhiều địa điểm rất đẹp và hay ho ở phía nam của đảo. Mới chỉ đi một đoạn ngắn thôi mà thực sự cảm thấy choáng ngợp với thiên nhiên hùng vĩ nơi đây. Nếu ai đã bỏ lỡ tập trước thì mình để link ở phía trên để mọi người tiện theo dõi nha. Bước sang ngày thứ 3, thời tiết đẹp hơn rất nhiều. Tụi mình dậy thiệt sớm và cực kỳ háo hức về hành trình phía trước. Hiện tại bây giờ đang là 4 giờ sáng mọi người. Trời sáng bừng rồi nè. Nhưng mà thực ra thì bây giờ là đang là giữa mùa hè, cho nên trời không có bao giờ tối hẳn cả. Người ta nói là mặt trời lặn lúc 12 giờ đêm và mọc lúc 3 giờ sáng. Nhưng mà thực ra trong khoảng từ 12 giờ đêm tới 3 giờ sáng trời vẫn sáng trưng à. Hôm nay tụi mình bắt đầu một ngày sớm như vậy tại vì mình phải đi theo thời tiết đó mọi người. Tại vì ở Iceland này người ta có một cái câu là nếu mà mày không thích thời tiết hiện tại ấy, thì mày đợi 5 phút. Sở dĩ người ta nói như vậy tại vì thời tiết nó thay đổi liên tục á. Thế là mình phải plan cái chuyến đi theo thời tiết thôi. Buổi sáng sớm từ bây giờ cho tới 9 giờ sáng á, thì trời nó sẽ nắng nhưng mà sau đó thì có thể là sẽ mưa. Cho nên tụi mình tranh thủ dậy sớm thật sớm để đi. Phòng tí nữa trời mưa không làm gì được nữa. Tụi mình đang ở quanh cái khu vực cái ngọn núi gì nào mà mình không đọc tên được luôn. Havana da Snooker. Thôi tại vì tụi mình không biết tiếng Iceland, mọi người chịu khó. Mình để cái hàng chữ đây cho mọi người đọc nha. Đây là một cái ngọn núi mà nó đóng tuyết quanh năm luôn đó mọi người. Rồi quanh nó là rất là nhiều mấy cái sông băng. Ở đây hơi gió, không biết mọi người có nghe mình nói không? Phải nói đại nha. Ở sau lưng mình là sông băng Svina Feljosko. Một lần nữa là nhắc lại là tụi mình không có nói tiếng Iceland cho nên có phát âm sai thì mọi người bỏ qua nha. Thì nắm sơ sơ về sông băng là gì? Tuyết rơi ở trên một cái địa hình cao á, hoặc là một cái nơi lặn, xong rồi gặp một cái vùng trũng nào đó, rồi tuyết nó bị kẹt trong đó, xong rồi nó đóng lớp một thời gian dài, lớp này đè lên lớp kia, cái khối lượng của lớp trên á nó đè xuống cái lớp dưới, thế là nó bị nén lại trở thành băng. Rồi lúc mà mấy cái băng này cái khối băng này, sông băng này đạt được một cái khối lượng lớn rồi á, bắt đầu nó sẽ chảy xuống cái địa hình thấp hơn, người ta mới gọi là sông băng á. Do nằm gần cực Bắc có khí hậu lạnh và nhận được lượng tuyết hàng năm lớn nên Iceland có rất nhiều sông băng. Cho tới nay thì 269 cái đã được đặt tên và bao phủ 11% diện tích đất liền của đảo Quốc. Cừu trắng cừu đen là mọi người thấy con cừu đen thôi, có con nửa trắng nửa đen nữa kìa. bụng Chắc người đen người chắc này là bố nó trắng mẹ nó đen, là lai ra nó hai màu. Điểm dừng tiếp theo ở trên Ring Road là một cái canyon mọi người ơi. Cái canyon này không có nổi tiếng như cái canyon hôm qua mình đi, tại vì không có được lên clip của Justin Bieber. Nhờ vậy mà không có nhiều người biết tới á. Với lại đường vô cũng khó khăn hơn nhiều, phải hiking vô á, cho nên sẽ không có bị đông. Đang gió kinh hoàng lên mọi người ơi, đi không nổi luôn á.
tụi mình là muốn đi vô coi cái thác ở trong cùng cái canyon này nè, nhưng mà tụi mình đi cái đường trail ở trên đó, ở trên dọc cái rìa canyon, xong rồi nó gió gió lùm tấp vỡ mặt, tới nơi muốn chụp hình cũng không được luôn, nó thổi kinh hoàng luôn. Bây giờ tụi mình đi xuống cái lòng sông luôn nè, đang đi dưới lòng sông này, mọi người thấy không, sông bên này, đây là cái canyon ở đằng sau. Xong một chuyến hiking đã tới xe rồi mọi người. Sáng giờ chưa có gì bỏ bụng hết trơn á, mà còn bị chồng mình Hành đi hiking đâu đó như 4 tiếng. Gió như bão vậy đó. Đói quá, giờ phải là ăn tạm trứng luộc. Tiếp tục lăn bánh trên đường số 1 thì tụi mình gặp một sông băng mà mình cũng không dám gọi tên luôn. Cách đó không xa, đây là một trong hơn 30 nhánh thuộc một sông băng lớn hơn, sông băng Vatnajökull. Vatnajökull là sông băng lớn nhất châu Âu theo thể tích và lớn nhì theo diện tích. Hồ sông băng Jökulsárlón tạo thành gió băng tan từ sông băng có màu xanh biếc cực kỳ đẹp. Nếu mọi người muốn ngắm sông băng ở khoảng cách gần thì có thể đặt vé tàu, người ta sẽ chở ra tận nơi. Ở đây mình còn gặp khá nhiều chim chóc và mấy em hải cẩu béo ụ từ biển bơi vào. Cũng vì hồ thông với biển nên các khối băng tìm được đường ra biển, sau đó vỡ nhỏ và bị sóng đánh ngược vào bờ, tạo thành một điểm check-in nữa khá nổi tiếng. Đó là Diamond Beach với những mảng băng trong vắt trên nền cát đen. Khi gặp điều kiện ánh sáng thích hợp trông giống như những viên kim cương lấp lánh. Đó là lý do du khách đặt biệt danh cho bãi biển này là Kim Cương. Tuy nhiên thì combo gió và cát làm tụi mình vào mắt không nổi, nên đành phải ngậm ngùi tạm biệt bãi hột xoàn. Gió thổi mặt các mọi người ơi, xong rồi gió nó thổi cát á, mấy cái cát bay vào mặt, đau kinh khủng luôn. Đây là cái làng chài ven biển đó mọi người, đẹp lắm. Đây này, bên kia là bên tàu. Để cho ăn rồi mọi người. Đây là cái nhà hàng này có bàn ngay bên cạnh cửa sổ nè, xong rồi nhìn ra biển, ngoài biển mà là cái cảng, siêu đẹp luôn. Tội nghiệp vợ mình sáng giờ bị mình thà đi hết chỗ này tới chỗ khác, trong bụng có mỗi trái trứng gà. Hôm nay là ngày của anh Phong, hôm qua là ngày của anh Vũ. Hôm qua thì mưa sắp mặt luôn, hôm nay thì gió mà gió nó cũng là siêu mạnh luôn, mình không có nói được luôn đó, tại vì biết chắc là cái micro nó sẽ thu vào tiếng gió nó ù ù á. Đi từ 4 giờ sáng vậy, cho nên bây giờ đi xà quần cả ngày luôn rồi, đi được quá trời chỗ luôn rồi, mà mới có 3 giờ chiều thôi, trời thì nắng chang chang, còn nguyên một buổi tha hồ chơi nữa. Ăn xong rồi mình sẽ đi chiên tiếp. Cái này là Labutin áp chảo. nha, này là giống như tôm tích của mình nè. Tôm tích xào. Nha, xong có khoai tây nướng, salad, cái này bánh mì. Cái này mắc ghê mọi người. Cái phần này 8.000 ISK krona, nghĩa là hơn 60 đô. 70 đô ở đó. Sáu mấy 70 đồng, mắc đấy không? Còn đây là của mình, cá catfish, ăn trong cái sốt creamy White sauce. white, rượu á, sốt rượu trắng. Không á? Tôm siêu tươi luôn mọi người. Nhưng mà xứ hải sản có khác. Tôm nè, tươi, ớt là tươi luôn. Ngọt ơi ngọt. Mới đến Bắc.
Giữa đồng không mông quặng những cái bồn tắm nước nóng nha mọi người. Bật mí mọi người là 3 bữa nay mình chưa tắm luôn á, do không có tiện tắm, xong rồi lặn nữa cũng lười, thế là nhịn tắm luôn. Hôm nay mới được xuống nước lần đầu tiên. Okay. Suối nước nóng mọi người cũng là một cái đặc sản của Iceland, tại vì Iceland nó nằm ở giữa hai cái mảng kiến tạo địa chất đó, cho nên nó có rất là nhiều núi lửa, và núi lửa thì sẽ đi kèm với hot spring. Giống mình đi Costa Rica đúng không? Chỗ nào có núi lửa là chỗ đó có nhiều hot spring à. Iceland á, người ta có cái nguồn địa nhiệt khổng lồ luôn, cho nên người ta không có cần phải đốt dầu xăng hay là khí đốt để sưởi ấm. Người ta chỉ cần khai thác cái nguồn địa nhiệt đấy, người ta sưởi vào mùa đông á. Giờ cái phần nào ngoi lên khỏi mặt nước đó mọi người là gió nó thổi lạnh buốt, không dám lên luôn, không biết tí sao lên rồi. Chắc ngủ đây luôn đấy. Tắm ở mấy cái suối nước nóng này là mình không có nên tắm lâu á mọi người. Tại vì ở lâu dưới nước nóng sẽ bị ép tim á, không có tốt, cũng cảm thấy khó chịu á. Chỉ cần tắm chừng 15-20 phút là được rồi. Hoặc là mình có phải là nhảy lên nhảy xuống á. Mà ở đây lạnh quá, gió quá, cho nên là lên luôn. Chồng mình phải ra tranh thủ tắm gội luôn, 3 ngày nay không được tắm gội gì. Sẽ bốc mùi luôn. Nước này nó không có ấm đâu anh đi. Ủa chứ nước lạnh hả? Không có ấm lắm đâu. Thôi sơ đi anh, đừng tắm lâu quá, trúng gió bây giờ. Không phải lấy chồng mới. Sạch sẽ thơm tho rồi. Tự nhiên cơn buồn ngủ ập rồi. Chắc phải kiếm chỗ nap thôi. Nha, sáng mới dậy sớm mà. Rồi sáng 3:30 dậy rồi, thì buồn ngủ quá đi. Kiếm chỗ nghỉ một xíu thôi. Đêm mình ra biển chụp hình. Bây giờ thì nắng hơi gắt á, cho nên mình sẽ ở đây mình ngủ, mình đợi một xíu. Đợi không phải chiều mà là đêm á, lúc mặt trời lặn á, hoàng hôn á, thì chụp hình sẽ đẹp hơn. Sau khi nap một tí xíu thì tụi mình đã khỏe hơn và tỉnh táo. Đồng thời là cũng tới lúc hoàng hôn luôn rồi. Hoàng hôn ở đây bắt đầu từ khoảng 10:30 nha mọi người. 10:30 đêm á. Thì đây nè, đằng sau lưng mình là mọi người thấy không? Đây là cái rặng núi Vestrahorn. Đây là một cái rặng núi rất là nổi tiếng ở đây. Hầu như là rất là nhiều photographer ở đây chụp. Bình thường là buổi chiều nó lên đó mọi người, là cái bãi biển đen này nè, cái Black Sand Beach này nè, là nó sẽ phủ một lớp nước, cái nó có cái hiệu ứng phản chiếu á, như gương á, đẹp lắm. Nhưng mà hôm nay tụi mình ra không có đúng thủy chiều, nhưng mà hoàng hôn thì rất là đẹp, siêu đẹp luôn. Ở Iceland mấy ngày rồi đây mới là cái lần đầu tiên mà được thấy hoàng hôn ở Iceland đó mọi người. Mọi hôm là trời mây u ám rồi mưa ngập trời luôn. Hôm nay đẹp quá. Bây giờ cũng hết đỡ gió rồi nè. Sáng giờ tụi mình đi là gió mà nó tấp vô một bạc luôn đó. Bây giờ đỡ gió luôn. Hên luôn, đúng ra lúc mà ra cái rặng núi đẹp thì lại có hoàng hôn đẹp luôn.
Bây giờ đang là hơn 12 giờ đêm đó mọi người. Mà trời vẫn còn sáng là sáng trưng là thấy không? Tụi mình đang dừng lại bên đường nấu đồ ăn khuya. View ăn khuya tuyệt vời luôn. Xin mời mọi người nha. Bữa tối nóng hổi. Bữa sáng này. Bữa sáng. Sau khi ăn xong đó, tụi mình sẽ tiếp tục chạy lên phía Bắc luôn. Mình hôm nay chắc sẽ không ngủ. Tại vì tranh thủ trời nó đẹp lắm mọi người. Phải đi nhiều nhất có thể. Tại vì không biết nó sẽ mưa lúc nào đâu. Trên cao này có tuyết rơi rồi nè mọi người. Lạnh hay lạnh. Wow, tuyết rơi lớn quá. Let's go. Cái trail vô đây nè, có cái khúc này mọi người vô phải đóng cửa lại, kẻo mấy con cừu nó tẩu thoát. Không biết là có phải tại cái vùng này mình đang ở nó cao hơn bình thường không, mà nó lạnh ghê á, lạnh hơn hẳn so với mấy ngày trước. Nhiệt độ từ 4 độ C tới 7 độ C à? Ừ. Mùa hè mà lạnh. Hôm nay tụi mình tới thăm một cái thác nữa. Iceland rất là nhiều thác nước mọi người ơi. Nhưng mà cái thác này nó khá là đẹp, nó đặc biệt á. Tí vô mình chỉ cho mọi người coi nha. Hi, chào lại kia. What's up? What's up bro? Đây là Little Falls mọi người ơi, thác Little Falls. Mọi người thấy mấy cái cột đó không? Đó là mấy cái cột đá ba gen á. Nhìn giống như cái gành đá đĩa ở Việt Nam á. Thấp thoáng trước mặt rồi mọi người ơi. Xin giới thiệu với mọi người, đằng sau lưng mình là Hành Falls. Đây là cái thác lớn thứ 3 ở Iceland với độ cao 128 m. Mà cái điều đặc biệt của cái thác này là nó có hình vòng cung nè. Cái mặt tiền của thác có hình vòng cung, xong rồi nó đan xen giữa những cái lớp đá ba gen màu đen với những cái lớp đất sét màu đỏ. Nó tạo thành những cái sọc ngang rất là đẹp. Mà tụi mình đi vô chỉ có cái hòn đá này nó lăn vào đường đi nè mọi người. Xong rồi bây giờ đi ra thấy thêm 2 hòn đá nữa nó mới lăn xuống cái đường đi nè. Nguy hiểm quá, ai mà đi vô đây nhớ coi chừng nhé. Giống làm kiểu nhà truyền thống của Iceland đó. Có mái cọ. Mà được đánh giá tới 4.9 sao ở trên Google là ai cũng khen tụi mình vô thử. Đây. Sao nhìn giống như là bánh không vậy?
Mình mới phàn nàn bảo sau đây ăn cơm. Việt Nam mà sao bỏ cơm được? Cơm với thịt gà với rau xào. Cái súp nấm này ngon lắm mọi người ơi, siêu ngon luôn. Cái nhà hàng này á, là đánh giá 4,9 trên 5 sao đó mọi người, không lờ. Tất cả mọi người đều khen, không có ai chê luôn. Có một bà khen thảo mai đến nỗi mà Tao đi hết cả châu Âu rồi, cái chỗ này là ngon với nhất. Mỹ rồi, cái này là the best. Người ta chỉ muốn quay lại Iceland chỉ để ăn chỗ này. Mà ngon thiệt. Nhưng mà Này, ngon cái thiệt. bánh này là gì vậy? Bánh này hả, trong đó có rau củ á. Cái chỗ này nè, 12 giờ trưa là có buffet ăn trưa. Xong rồi 12 giờ đến 2 giờ chiều. xong rồi tới từ 3 giờ 5 giờ. là có buffet bánh cake á. Nhưng mà mình không dừng được tới 3 giờ rồi. Ở bên này mọi người đa số là người ta ăn thịt cừu á, cừu không mà cừu free range, cừu thả vườn luôn á, đúng gà thả vườn. Người ta cứ thả nó trên đồng rồi xong rồi nó đi nó ăn cỏ vậy thôi. Bên này thịt không à, không thấy thịt bò nhiều, cừu là chủ yếu mà. Các ta không có nuôi được bò. Ăn uống nạp năng lượng xong rồi mình lại tiếp tục hiking vào một cái thác khác. Đây là thác Strutsfors, nhưng mà chỉ có một mình đi thôi, vì vợ mình cũng lười rồi. Với lại tí xíu nữa sau cái này tụi mình lại phải hiking một chỗ nữa, cho nên để vợ mình nghỉ ngơi giữ sức xíu nữa rồi đi. Mình đi một mình. Cái chỗ parking của cái trail á có cái nhà vệ sinh xinh ghê luôn nè. Nhìn giống một cái căn nhà nhỏ trên thảo nguyên, thơ mộng mọi người. Quá trời hoa lupine luôn. Thực ra là mình không có tính đi cái trail này đâu, không tính ra cái thác này đâu. Tại vì lúc nãy trên đường đi xuống từ cái Sandy Falls á, mình bị chập chân nhẹ. Bây giờ cái mắt cá nó cũng hơi đau, đi cũng hơi chậm, hơi khó khăn. Nhưng mà nghĩ là không biết bao giờ mình mới trở lại Iceland một lần nữa, cho nên thôi mình ráng nén đau. Đi tất cả những chỗ mà mình đã dự định đi, không bỏ được chỗ nào. Ở sau lưng mình là Strutsfors nè mọi người. Cái thác Strutsfors này nó cũng giống cái Sandy Falls ở chỗ là nó hình thành cái thân của thác á, nó hình thành từ những cái lớp đá bazan với lại đất sét đỏ chồng lên nhau, cho nên nó tạo thành những cái lớp giống như cái bánh sinh nhật vậy á, nhìn rất là đẹp. Nhưng mà cái này khác ở chỗ là nó có 2 tầng mọi người. Với cái nữa là khác với cái Sandy Falls á, là mình có thể đi vào tận bên trong chân thác luôn, còn cái này xa lắm. Từ chỗ mình ngồi á, tới chân thác là còn hơn 1 cây số nữa cơ, hơn 1.000 mét, 1.200 mét lận. Chỉ đứng từ xa nhìn được thôi, không lại gần được. Ra tới xe rồi, bây giờ mình sẽ đi tiếp luôn qua cái địa điểm tiếp theo. Lại là một cái trail khác, lại phải hike mà không sao. Đi thôi sợ gì. Iceland nó có cái giống ngựa lùn này nè mọi người, nó khỏe lắm. Ở bên này cũng có tour cưỡi ngựa đi, thay vì phải hiking thì mình cưỡi ngựa đi ngắm cảnh. Bây giờ tụi mình đang hiking vô một cái chỗ gọi là Stadlagiu, tức là dịch sang tiếng Việt là hẻm núi.
với những cột đá ba gian. Thì đúng cái tên gọi của nó là cái giống như một cái canyon đó mọi người. Canyon có cái dòng sông chảy ở dưới, xong rồi hai bên bờ là những cái cột đá ba gian đó, nó giống cái cột đá mà ở gần đá đĩa mọi người, hình lục giác. Đồng cỏ xanh mướt xanh rì, đẹp không mọi người? Hiện tại là đã làm gần 10 giờ đêm rồi mà mọi người thấy không, trời còn rất là sáng và đẹp, còn chưa hoàng hôn nữa. Hồi lúc 12 giờ mấy. Bữa giờ tụi mình đi á, tụi mình thấy nhiều mấy cái cặp vợ chồng già cũng muốn xe van hai người đi với nhau mọi người. Dễ thương ơi dễ thương. Nhiều lắm luôn á. Ừ. Như em thấy như Iceland là người già già không mọi người? Người già du lịch không à, kiểu mấy người mà yêu thiên nhiên á. Anh nghĩ thì mấy người trẻ không có thích đi đây đâu, tại vì không có ăn chơi nhảy nhót được nhiều á. Nhót gì luôn chứ. Iceland là chỉ có thích hợp với những cái người mà thích cảnh đẹp tự nhiên đó mọi người. Kiểu giống mình là gần thiên nhiên lắm. Cái cảnh đẹp là mình phải tới cho bằng được, dù có hai lòi khói ra đi chăng nữa. Nhìn mấy cái cặp vợ chồng già đấy, anh có thể tưởng tượng được đó là số phận của mình khi về già. Có sống ở đó không? Không biết là lúc đó còn hơi mà đi không đó chứ. Bữa mình có nói ở Iceland người ta có câu nếu mà mày không thích thời tiết hiện tại thì đợi 5 phút. Là tại vì như vậy, mọi người thấy không? Chỗ này là chỗ mình là trời đang nắng và đang cũng khá là quen, không đến nỗi nào. Nhưng mọi người coi bên kia, trời đang mưa. Không biết tí có kéo tới đây không? Đây, tới rồi. Bây giờ đang là gần 2 giờ đêm rồi mọi người ạ. Tụi mình mới kiếm được cái chỗ nghỉ, không phải là cái campsite nữa mà là cái chỗ mà dừng ven đường thôi á. Tụi mình tấp vô luôn, để cũng buồn ngủ quá rồi, đói bụng nữa. Bây giờ hai đứa đang ngồi cạp, mỗi đứa một cái sandwich. Anh cho đỡ đói rồi đi ngủ thôi. Đẹp. Đẹp quá. Mình quật từ sáng tới giờ luôn. Thôi tụi mình ăn lẹ đi ngủ đây. Tạm biệt mọi người nha. Này.